Hello các bạn, hôm nay mình sẽ làm một món rau muống gan muối ớt nha các bạn, món đơn giản. Sau khi các bạn sơ chế rau muống thì bây giờ mình pha bột 100g bột chiên giòn, 70g nước. Các bạn quánh đều lên cho nó hòa quyện đều hết như thế này. Sau đó các bạn cho rau muống vào, trộn đều lên như thế này. Bạn nhớ trộn đều rau muống lên cho nó bám đều bột như thế này đây. Giờ tiếp theo các bạn chuẩn bị một chảo dầu nóng. Mình sẽ chuẩn bị cho rau muống vào chiên nha các bạn. Các bạn nhớ chiên lửa vừa cho rau muống nó giòn. Đặc biệt có món này là phải giòn, rau muống là phải giòn nó mới ngon nha các bạn. Thì thành phần cũng như định lượng mình để phần mô tả, các bạn vào phần mô tả xem nha các bạn. Đây các bạn chiên giòn như thế này rồi các bạn đổ ra cho nó ráo dầu. Đây, giòn rồi mình sẽ đổ ra cho nó ráo dầu. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị một cái chảo cho một ít dầu vào, ít đậu hành, ít tỏi phi lên cho thơm. Sau đó cho một ít ớt bằm vô các bạn, nó phi lên cho nó thơm lên, phi lửa nhỏ cho nó thơm lên. Sau đó các bạn sẽ chuẩn bị cho thấy thơm rồi thì các bạn cho rau muống vào đây. Và các bạn nêm một ít hạt nêm với lại một ít xíu muối. Các bạn xóc lửa lớn, đảo đều nhanh tay. Công đoạn này là phải xóc đều nhanh tay để cho cái gia vị nó hòa quyện đều vào nhau. Đây, nhanh tay. Rau muống chúng ta đã xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ cho ra đĩa và trải nghiệm nha các bạn. Món này khai vị uống bia thì rất là tuyệt vời các bạn. Nếu các bạn nào muốn ăn cay thêm thì bỏ cay thêm, cho nó cay lên, uống bia nó mới bắt bia được. Ăn của chúng ta đã xong rồi, mình sẽ trải nghiệm test thử nha các bạn. Rất là giòn các bạn, rất là thơm và nồng nồng cay cay, lạ miệng lắm. Món này để làm thay vị cho mỗi bữa tiệc nhậu là ok lắm các bạn. Nó vừa thơm vừa giòn, rất là giòn các bạn, và nó có vị cay cay mặn nhẹ nhẹ. Và đặc biệt cái rau muống khi các bạn chiên lên nó rất là thơm, rất là ngon. Video đến đây mình xin tạm dừng nha các bạn. Nếu các bạn nào thấy video của mình hay, hãy để lại cho mình một like, một share, cũng như bấm nút đăng ký để ủng hộ mình nha các bạn. Bye bye các bạn.